Đấy, thưa quý vị, hình ảnh trước mắt quý vị đây là hình ảnh của một con hẻm nhỏ tại thành phố Quảng Châu. Những chiếc dây điện ở trên đầu kìa. Đó. Hay như đây, gọi là một góc nhìn khác về Quảng Châu đấy mọi người ạ. Có lẽ là không phải là nhiều người biết đâu. Đây là một người đang lấy hàng này. Đó. Một cái nhà nghỉ từ 30 đến 80 tệ nhỉ. Nhà nghỉ có wifi này, hay là có nhà trọ cho thuê. Nó không khác gì những cái khu tập thể cũ của Hà Nội ngày xưa. Quý vị khán giả thân mến, hiện tại thì Linh đang ở trên một con đường thuộc thành phố Quảng Châu của Quảng Đông Trung Quốc. Và đây là một trong những con đường chính của họ. Và ngay đằng sau lưng Linh thôi, đấy chính là cái tòa tháp gọi là tháp truyền hình cao thứ nhì thế giới và hiện tại là cao nhất Trung Quốc. Đó, hôm trước thì Linh đã có một tập quay về cái tháp truyền hình này rồi. Tuy nhiên là ngày hôm nay thì mình sẽ đi đến những cái khu dân cư, những cái nơi dân cư nghèo hơn ở ngay xung quanh khu tháp Quảng Châu này, để xem là ngoài cái vẻ tráng lệ của Quảng Châu ở bên ngoài thì liệu rằng còn có một cái cuộc sống khác không, một cuộc sống khác so với những cái vẻ hào nhoáng ở bên ngoài không. Thì bây giờ mời quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng nhau trải nghiệm cái hành trình này và đi theo Linh. Vâng, thưa quý vị, cả cái dãy của cái ngôi tòa nhà này thì là toàn là những cái thương hiệu của thế giới thôi, toàn là những cái thương hiệu nổi tiếng trên toàn thế giới thôi. Và tuy nhiên đây cho mọi người xem quang cảnh này trước đã. Đây rất là đông người đúng không mọi người, hầu hết là người dân ở đây thì họ cũng quen với cái việc đi bộ rồi. Và ngay trong cái con phố này thôi, có lẽ là cũng là một cái con phố mà có thể là liên quan đến vui chơi, bởi vì có rất là nhiều những ánh đèn sặc sỡ ở trong phía đó. Đây, bây giờ thì Linh sẽ vẫn là bước thẳng thôi, mình sẽ vẫn bước thẳng thôi. Nhiều người quá mọi người ạ. Đây là những cái người làm gọi là cái nghề này rất là giống Việt Nam đây. Đó là nghề xe ôm. Đó, những cái chú này là chú xe ôm này, đang vẫy khách này. Đấy, và đây cũng vậy. Đấy, mỗi người xe ôm này còn có cả một cái mã QA người ta treo ở ngay cái thắt lưng luôn, để mà có thể là tiện cho khách hàng trong việc di chuyển. Đấy, thì tòa nhà này thì không biết là bán cái gì nữa, hay là đơn giản chỉ là một trung tâm thương mại và bán rất là nhiều đồ đạc. Và mình thấy là có rất là nhiều những người trẻ ra vào ở trong cái tòa nhà này. Linh thì chưa vào trải nghiệm tòa nhà này đâu. Ở đây còn có một cái đường xuống nữa. Có lẽ nào là đây cũng là một nơi để mọi người, đúng rồi, ở đây có cả tàu điện ngầm. Mọi người bảo sao là có rất là nhiều người trẻ đi vào và đi xuống đây. Đó, ngay ở trong tòa nhà này thôi thì có một cái hệ thống tàu điện ngầm ở bên phía dưới. Đó. Ôi, rất là đông người luôn. Và ở bên này đây là một cái gọi là một cái đồn bốt cảnh sát này. Đấy, thì ở trên đất nước Trung Quốc ấy thì nhiều những cái kiểu đồn bốt như này lắm mọi người ạ. Vậy nên là về an ninh trật tự ở Trung Quốc thì nó gọi là quá là an toàn luôn. Đây này, và đây lại là những cái đoàn người cảnh sát, người ta đi gọi là cái này thì mình cũng không rõ là cảnh sát hay là đây là những người bảo vệ nữa. Đây là cảnh sát hay bảo vệ gì khác? Đấy, thì là họ cũng sẽ đi quanh cái tòa nhà này để có thể là xem là an ninh ở cái khu vực này như thế nào. Đó, hoặc là như bên này đây thì đây lại là một cái nơi bán cái gì đó. Xổ số. Mình đang thấy có một bạn đang cào ở kia. Đó, kìa đó, thì mình mới biết rằng là hóa ra đây là chơi xổ số rồi. Đó. Đấy, thì đây là một cái tòa trung tâm thương mại, vậy nên là có rất là nhiều những cái thương hiệu khác nhau. Ví dụ là những cái thương hiệu mà liên quan đến đồ uống, đồ ăn, hay là những thương hiệu về điện tử. Lúc nãy thì mình đã qua những cái cửa hàng về Huawei này, về Honor này, về Oppo này, hay là về những cái thương hiệu khác. Còn đây là một cửa hàng hoa. Có lẽ là đây là các bạn này bán buổi tối thôi. Con phố này rất là nhiều người trẻ luôn và rất là đẹp. Xanh sạch đẹp. Đấy, rất là nhiều những chiếc xe máy điện này. Buổi tối thì người ta vẫn cứ để như vậy thôi mọi người ạ. Người ta không cần phải cất đi đâu cả, cứ để đây và nó cũng không mất được. Đó. Ở đây lại là một cái tòa nhà khác. Tòa nhà này thì ở bên phía trên là chung cư, còn phía dưới thì người ta cho gọi là thuê để bán hàng này kia thôi. Đấy, hãy nhìn đường phố của họ, rất là nhiều xe máy mọi người ạ. Ở thành phố này họ không cho thuê những chiếc xe máy điện, xe đạp điện đâu, mà toàn chỉ có những thương hiệu mà thuê về xe đạp thôi.
Đó, có lẽ là do chính quyền ở đây thì người ta không cấp phép cho cái việc là cho thuê xe điện, toàn là xe đạp thôi. Bây giờ mình đang đi thêm một chút nữa thôi, để đến với những cái con phố, những cái gọi là những cái khu dân cư của những người dân địa phương, những người tầng lớp thấp, những người nghèo ở Quảng Châu, để xem là ngoài cái vẻ hào nhoáng ở bên ngoài như vậy thì Quảng Châu liệu còn có một nơi nào khác mà nó nghèo hơn, nó khổ hơn không? Hay là ở đâu thì cũng rất là phát triển nhiều tiền. Đấy, thì bây giờ mời quý vị chúng ta lại tiếp tục bước thôi. Ôi trời ơi, một cái con đường mà nó chật kín người luôn, như kiểu là đang tắc đường luôn mọi người ạ. Con đường này rất là giống con ngõ Triều Khúc ở Hà Nội đây. Có rất là nhiều bạn xinh gái, nhiều bạn trẻ. Đây là những cửa hàng bán vàng này. Vàng hôm nay thì đã lên gần 100 triệu một lượng rồi. Không biết là vàng Trung Quốc thì nó có khác cái vàng Việt Nam như thế nào nữa. Đây lại là chế tác bạc này. Đó, bạc. Đúng là con đường này là mình liên tưởng đến cái con phố Triều Khúc ở Hà Nội. Bởi vì ngày xưa thì Linh cũng ở Hà Nội, vậy nên là mình cũng đi lại giữa những cái địa điểm của Hà Nội rất là nhiều. Và mình nói gì ấy thì mình cũng hay liên tưởng đến Hà Nội, bởi vì có thời gian dài sinh sống ở đó. Wow, những cái cửa hàng, những cái tiệm đồ ăn, đồ uống. Đây là cuộc sống ở một cái thành phố Trung Quốc về đêm đấy mọi người ạ. Đây thưa quý vị, là đây có một cái hệ thống gọi là lẩu xoay này đấy. Đó, hay chưa? Toàn là các bạn trẻ thôi, có vẻ như là ở trong này có một ngôi trường chẳng hạn, có thể là có một gọi là trường đại học hay là trường gì đó ở trong này, vậy nên là tập trung rất là nhiều những cái bạn trẻ đến đây và ăn uống, ăn đêm, hoặc là ăn tối thì đúng hơn, bởi vì bây giờ thì cũng chưa quá muộn đâu. Đó. Đây chỉ là một trong những các con phố của Quảng Châu này thôi, và nó là cái khu vực gọi là có thể nói là một trong những quận trung tâm của Quảng Châu rồi mọi người ạ. Đây chính là một trong những quận trung tâm của Quảng Châu, bởi vì mình đang ở ngay gần với tòa tháp trung tâm của họ. Ở đây thì đa phần mọi người dân sẽ đi bộ nhiều này, sau đó thì là họ hoạt động về đêm cũng rất là sôi nổi. Thưa quý vị, dọc con phố này thì mình thấy những cái cửa hàng nó được bố trí một cách nó gọn gàng hơn, nó như những cái kiosk ấy, đó, và bán thì cũng đủ thứ đồ thôi. Linh sẽ bước đi vào bên phía trong này để xem là tại sao là chỗ này lại tập trung nhiều người trẻ như vậy. Có phải chăng là do là có một trường đại học, một trường học nào đó ở trong này không? Có rất là nhiều những cái món bánh. Đó. Những cái món bánh đặc trưng của địa điểm của thành phố nào chẳng hạn. Đó. Cuộc sống ở đây thì nó cũng hao gọi là cuộc sống ở những cái thành phố, những cái đô thị của Việt Nam thôi. Nó sẽ không có quá nhiều những cái sự khác biệt đâu. Tuy nhiên để mà nói về cuộc sống của những người Trung Quốc ở cái thời điểm hiện tại thì mình được chia sẻ rằng là sẽ áp lực hơn ở Việt Nam rất nhiều, sẽ áp lực hơn ở Việt Nam chúng ta. Chúng ta thì còn có nhiều thời gian để có thể là cà phê, để lê la hàng ngày, hay là để trà đá, thuốc lào, đủ thứ luôn, đúng không? Nhưng mà người Trung Quốc thì họ sẽ phải cố gắng hơn rất là nhiều, nhất là những người đàn ông. Bởi vì hiện tại thì cái tỷ lệ chênh lệch nam nữ là khoảng 30 đến 35 triệu người. Và để mà một người có thể kết hôn, để mà một người đàn ông có thể tìm kiếm và lấy được một người vợ thì họ áp lực hơn Việt Nam của chúng ta rất là nhiều đấy mọi người ạ. Thứ nhất là họ sẽ cần phải có nhà, có xe, và đôi khi là phải có cả những cái tài khoản tiết kiệm nữa. Đó, nó sẽ tùy vùng, tùy tỉnh thành. Wow, hóa ra là cả cái dọc đường này thì đúng là chỉ là những cửa hàng thôi, và rất là nhiều những cửa hàng ăn uống, và đặc biệt là cái giá cả ở cái khu vực này nó sẽ không quá đắt. Nó sẽ dao động từ khoảng 10 cho đến 20 tệ cho một suất nào đó. Ví dụ như là một suất cơm hay là một suất bún, suất phở nào đó. Đó. Thì 10 tệ nó khoảng 36.000, còn 20 tệ nó sẽ khoảng 70.000 tiền Việt Nam mọi người ạ, khoảng 72.000 tiền Việt Nam. Đây.
Đây là một cái cửa hàng và có rất là nhiều những cái chiếc móng giò này, đó, thịt lợn này. Đây lại là cửa hàng về đồ lẩu. Đó, xem nào, bây giờ Linh đã đi đến một ngã tư rồi và mình còn chưa biết là mình nên đi theo cái hướng nào. Hướng nào thì cũng toàn là những ánh đèn thôi. Bên này, bên này, hay là bên này đây? Chúng ta sẽ đi theo bên này đi. Khi mà bước vào đây thì lại là những cái hàng quán, lại tiếp tục là những hàng quán. Ở đây họ cũng có cái văn hóa gọi là ăn nhậu thì phải. Rất là đông người luôn mọi người ạ. Mình thấy là mọi người có vẻ là ăn lẩu rất nhiều đấy, với những chiếc bếp ga mini ấy. Càng dần thì Linh càng tiến sâu vào bên trong rồi. Wow, ở đây đây, mọi người có nhìn thấy những hình ảnh này không? Đây là hình ảnh của những shipper và có vẻ như là trong này chính là cái ngôi trường rồi. Vậy nên là hoặc là một cái khu dân cư nào đó. Đây này, ở đằng sau đây thôi. Từ đây chúng ta còn có thể nhìn thấy cái tòa nhà kìa. Đấy, tòa nhà trung tâm đấy. Và chỗ này rất là nhiều shipper đang ngồi ở đây để mà có thể là chờ những cái người ở trong cái khu nhà đó, người ta đặt hàng, có nghĩa là người ta đặt hàng đi mua đồ hộ ấy, và người ta mới từ đây để người ta đi mua đồ hộ, sau đó lại ship về đây. Đó, ở đây thì người ta rất là phát triển cái dịch vụ đi mua đồ hộ. Rất nhiều người làm cái nghề ship này luôn. Ở ngay cái khách sạn của Linh ở ấy, thì ngay bên cạnh thôi cũng có một cái nơi gọi là mua đồ hộ như vậy. Và mình thấy là wow, những cái đơn hàng được đi về liên tục luôn mọi người ạ. Đây rồi, khi mà Linh vừa bước vào cái đầu hẻm nhỏ thì đã thấy một cái nơi mà ở đây thì là những cái người shipper người ta sẽ đưa hàng đến đây, sau đó là cho vào những cái gọi là những cái ô này. Sau đó thì người khách hàng người ta đến đây và quét mã để mà những cái này mở ra. Đấy, những cái này mở ra. Sau đó thì lấy cái mặt hàng của mình về nhà thôi. Và đây là một cái cửa hàng bán những cái đồ thực phẩm ăn uống. Đấy, thưa quý vị, hình ảnh trước mắt quý vị đây là hình ảnh của một con hẻm nhỏ tại thành phố Quảng Châu, thủ phủ của Quảng Đông, Trung Quốc. Và cái từ nơi này, cái khoảng cách mà đi đến cái tòa nhà trung tâm ấy thì nó cũng không quá xa đâu, chỉ cách tầm khoảng 2 km mà thôi. Đấy, tuy nhiên là có một cái sự trái ngược hoàn toàn luôn đấy. Ở kia là một cái nơi dành cho những người có thể là rất nhiều tiền mới có thể ở được. Còn ở đây thì đây, mọi người xem, đây là những cái khu chung cư nó đã cũ, đã sập xệ rồi. Và những chiếc dây điện ở trên đầu kìa. Đó, hay là như đây. Đó, có khác gì là chúng ta đang ở một cái con hẻm của Hà Nội, của Việt Nam hay không? Đấy, đây, lại đi tiếp. Những cái con hẻm như vậy thì nó cũng giống thực sự là chính là nó ở trong những cái bộ phim Hồng Kông mà ngày xưa mình hay xem. Ví dụ như là những cái bộ phim trên những cái đài truyền hình TVB chẳng hạn, đúng không? Đấy thì những cô chú anh chị ở cái độ tuổi này thì chắc chắn là mọi người đều biết về những cái, ít nhiều cũng biết về những cái bộ phim đó. Một trong số những bộ phim đó. Có lẽ đây là một cái khu của những cái người nghèo tại Quảng Châu, Trung Quốc. Và đây là một cái chỗ để người ta bán những cái đồ cũ này. Ví dụ đây là những cái chiếc tủ lạnh cũ này. Đó, hay đây, đấy, quần áo, chung cư. Đó, rất là nhiều những cái cửa hàng mà người ta làm tóc này, làm nail, làm móng tay này kia. Những cái cửa hàng nho nhỏ bé bé thôi. Đấy, hay đây lại là một cái nơi bán đồ cũ đây. Đấy, có, đấy, người ta đang trả giá nhỉ. Đấy, từ những cái bàn, cái tủ lạnh cho đến những cái bếp ga hay là những cái đồ vật dụng để mà bán hàng. Đây là cuộc sống của Quảng Châu lúc 9 giờ tối mọi người ạ. Tuy nhiên là cái góc nhìn của Linh nó đơn giản chỉ là một góc nhìn nho nhỏ về một cái thành phố này thôi. Đấy, chứ không thể nào đại diện cho tất cả những cái gì mà liên quan đến thành phố này. Đi đến đây Linh còn thấy cả những cái chiếc xe gọi là những cái chiếc xe chở hàng, những cái chiếc xe thồ hàng đây này, nó cũ kỹ như này luôn đây này, nó kiểu như này này. Đó, đấy, và có vẻ như là đây chính là một cái ngôi đền trong cái khu dân cư này. Ở đây thì mọi người rất là tâm linh luôn. Đấy, cái chỗ này thì là một cái chỗ mà các em nhỏ cũng vui chơi ở đây luôn này. Đó, chúng ta lại tiếp tục đi sâu vào trong cái con hẻm này nhé. Cái việc đi vào hẻm này thì mình nghĩ rằng là ở
Việt Nam thì chưa có nhiều người quay về cái chủ đề như vậy đâu. Ngoài bạn Vương Khang, ngoài Linh và có thể là có một vài người khác nữa mà Linh chưa biết. Tuy nhiên là mình nghĩ rằng là chưa nhiều đó. Vậy nên là nếu quý vị khán giả có mong muốn xem về một cái cuộc sống đời thực tại Trung Quốc thì hãy luôn ủng hộ Linh cũng như là những bạn khác đang làm về cái chủ đề này. Thực tế là cái việc là đi như vậy thì so với cái việc là mình đi đến những cái nơi sang trọng, những cái nơi đẳng cấp đi, hay là những nhà hàng các thứ, thì chắc chắn là đi đến những cái nơi như vậy thì nó sẽ không tốn nhiều tiền bằng đâu, đúng không? Nhưng mà thực tế với bản thân Linh thì nó cũng là một cái vấn đề, Vậy nên là rất là mong được sự ủng hộ từ quý vị khán giả để kênh Linh nó có nhiều những cái lượt xem hơn và mình có thêm một cái nguồn thu nhập để mình có thể đi đến được nhiều hơn những cái con đường, những cái con phố, những cái thành phố, những tỉnh thành của Trung Quốc để quay cho mọi người xem. Đó, thưa quý vị, là có những cái con hẻm nó nho nhỏ như thế này thôi, nó chỉ khoảng 1 mét thôi. Đó, nếu như mà 2 xe đi vào trong ấy, và một xe đi vào và một xe đi ra ấy, thì còn rất khó để mà tránh nhau luôn. Đấy, bây giờ thì mình lại bước ra ngoài thôi. Ở đâu đâu thì cũng là những cái bộ quần áo treo tung tăng ở trên đầu đây. Đúng không? Quần áo đủ màu sắc. Đây là một nơi bấm huyệt này. Đấy. Đó. Ở trong một cái con hẻm nhỏ thôi, tuy nhiên là người ta đi xe gọi là phóng lắm. Những cái hẻm nho nhỏ như vậy, và đúng là có rất là nhiều những cái nơi mà có những cái hòm để lấy hàng như vậy. Đây là một người đang lấy hàng này. Đó, họ đi làm về và họ lấy hàng thôi. Đây, ở đây còn có những cái tiệm massage này. Con phố này nó cũng hao một chút, là có phố, không biết là có cái dịch vụ gọi là dịch vụ đèn đỏ ở đây không. Tuy nhiên là mình thấy cũng có một số những cửa hàng liên quan đến massage các thứ. Đó, bây giờ thì mình sẽ đi thêm vào trong này. Đây. Ui, đấy. Quần áo này. Đấy. Đây là một cái nhà nghỉ đây à? Một cái nhà nghỉ từ 30 đến 80 tệ nhỉ? 30 tệ thì nó chỉ khoảng 100.000 thôi. Ui, còn rất là nhiều những cái con hẻm nó nhỏ nhỏ như vậy mọi người. Đấy. Hoặc là hay là bên này. Đấy, những cái con hẻm nó rất là nho nhỏ thôi. Đây chính là cuộc sống của một gọi là một góc nhìn khác về Quảng Châu đấy mọi người ạ. Quảng Châu nó không chỉ là những cái sự xa hoa tráng lệ, không chỉ là những cái chợ buôn sầm uất đâu, mà đây, nó còn là như này cơ. Đó, rất là cũ rồi, những cái nhà này rất là cũ, rất là lâu đời rồi. Đấy, không hiểu là đất đai ở đây thì họ bán như nào đây. Một căn hộ, một phòng chung cư thì không biết là sẽ bao nhiêu tiền đây. Đó, rất là nhiều những cái con hẻm nó nho nhỏ. Nó không khác gì những cái khu tập thể cũ của Hà Nội ngày xưa. Đấy. Ui, nhỏ lắm. Mỗi căn nhà nó chỉ khoảng tầm 20 mét vuông đổ xuống mọi người ạ. Bây giờ Linh vào đây tí nữa có khi còn không biết lối ra luôn đấy. Ở đây vừa không biết tiếng mà cái giọng nói của những người địa phương Trung Quốc ở cái khu vực Quảng Đông này lại còn rất là khó nghe nữa cơ. Ôi dồi ôi, mình vừa qua một nơi mà nước nó chảy từ trên đầu xuống mọi người ạ. Đấy, đây chính là Quảng Châu, đây chính là một góc nào đó của Quảng Châu mà có lẽ là không phải là nhiều người biết đâu. Đây này, nước nó rỏ từ trên xuống này, bởi vì là quần áo phơi ở trên. Đó. Đấy, cứ đi loanh quanh có khi nó lại ra một cái con đường lớn. Đây là một cái tiệm tạp hóa ở trong cái khu vực dân cư này. Được cái là mức sống ở đây thì dù là cái thành phố có cái kinh tế nó nằm trong top của những cái thành phố tại Trung Quốc đấy, tuy nhiên là mình thấy cái mức sống, giá cả các mặt hàng thiết yếu, những cái mặt hàng liên quan đến thực phẩm ăn uống hàng ngày ấy, thì mình thấy là nó không có quá nhiều khác biệt với những cái thành phố khác của Quảng Tây đó, hoặc kể cả là với Việt Nam. Bởi vì là mình đã thử so giá rồi và mình thấy là cái giá nó cũng xàm cũng xem như vậy thôi.
Và mình còn chưa hình dung được là mình đang đứng ở đâu, ở cái vị trí nào thuộc cái thành phố Quảng Châu này luôn. Khi mà vào đây là mình đã bị lẫn lộn giữa các tòa nhà với nhau rồi. Đó, thưa quý vị, là đây họ cũng có những cái tấm bảng và trên đó thì người ta cũng dán ti tỉ thứ quảng cáo giới thiệu này kia. Có lẽ là cũng là những cái quảng cáo nào là về nhà nghỉ có wifi này, hay là có nhà trọ cho thuê này, hay là cái gì đó đấy. Rồi chúng ta sẽ lại tiếp tục bước vào đây này. Có vẻ như là cái con hẻm mà mình đang đi này thì nó sẽ sắp dẫn ra một cái con đường lớn rồi. Bởi vì là cái con đường ở đây thì nó có vẻ rộng hơn rồi, lớn hơn rồi. Đó, Quảng Châu đâu chỉ là những cái hình ảnh xa hoa tráng lệ, còn có những người cũng khổ như này, bán từng chiếc hồ lô như vậy mọi người ạ. Đó. Vâng, thưa quý vị, vừa rồi thì chúng ta đã cùng nhau đi ngắm nhìn một phần nào đó sự xa hoa tráng lệ của thành phố Quảng Châu về đêm. Sau đó thì Linh đã dẫn mọi người đến những cái khu dân cư, những cái khu chung cư cũ kỹ sập xệ của những người dân địa phương, những người nghèo tại thành phố Quảng Châu của Trung Quốc. Và mọi người có lẽ đã nhìn thấy cái hình ảnh hoàn toàn đối lập với nhau, và rất khó để nói rằng một cái khu như vậy nó đại diện cho cái thành phố Quảng Châu này. Tuy nhiên, Linh hy vọng là qua góc nhìn, qua cái ống kính của Linh thì mọi người đã có thêm một luồng thông tin, một cái nguồn thông tin nào đó, một cái nguồn thông tin mới so với những nguồn thông tin trước đây, một cái nguồn thông tin thực tế về thành phố Quảng Châu của năm 2025. Hy vọng rằng với những hành trình sắp tới thì Linh vẫn còn nhận được sự ủng hộ từ quý vị khán giả trong những cái tập tiếp theo, để Linh có thêm động lực đi tiếp đến những cái thành phố khác của Trung Quốc để quay thêm cho mọi người xem. Đó. Bây giờ thì Linh đang quay trở về với căn phòng của mình rồi. Đã rất là mệt rồi thưa quý vị. Cảm ơn quý vị đã theo dõi video này đến đây. Xin chào và hẹn gặp lại.